Các bạn thử tưởng tượng một cảnh tượng quen thuộc thế này nhé. Chiều thứ Bảy, ngoài ban công đầy nắng, có một người đàn ông đang ngồi xổm trên một tờ báo cũ. Xung quanh vứt la liệt những linh kiện máy móc được xếp ngay ngắn. Từng con ốc vít được đặt đúng chỗ của nó. Có vẻ như công việc hì hục này đã kéo dài vài tiếng đồng hồ rồi. Chào mừng các bạn đến với bài phân tích hôm nay. Chúng ta sẽ cùng mổ xẻ một hành vi tưởng chừng như hết sức bình thường, đôi khi có phần hơi khó hiểu trong những ngày nghỉ cuối tuần, để lật mở một bí ẩn tâm lý cực kỳ thú vị đằng sau nó. Nào, chúng ta cùng bắt đầu nhé. Có khi nào mọi người thắc mắc một câu hỏi thường xuyên vang lên trong các gia đình không? Đó là tại sao một người chồng hay một người cha lại có thể say sưa, thậm chí gần như là ám ảnh với việc tháo tung một món đồ gia dụng rẻ tiền ra để sửa. Một chiếc máy hút bụi đời Tống hay cái nồi cơm điện cũ mềm nhẵn nhạn. Mồ hôi thì nhễ nhại, tay chân lấm lem dầu mỡ, nhưng sự tập trung thì quả thật là không hề suy giảm. Ngay cả khi có người nói rằng tiền mua linh kiện hay mang ra tiệm còn đắt hơn cả mua mới, họ vẫn nhất quyết không dừng tay. Kiểu gì thì kiểu, cũng sẽ có tiếng cằn nhằn của người nhà vọng ra. Trời ơi, cứ lên mạng đặt mua cái mới đi cho rảnh nợ, có đáng bao nhiêu tiền đâu cơ chứ. Nói thật thì phản ứng này hoàn toàn hợp lý. Đứng từ góc độ bài toán kinh tế và thời gian, việc bỏ ra tận 3 tiếng đồng hồ quý giá ngày cuối tuần cho một món đồ có thể dễ dàng mua lại trên mấy ứng dụng đồ cũ với giá cỡ 50, 100 ngàn, quả thật là lỗ vốn. Rõ ràng quẹt thẻ mua luôn một cái mới nghe có vẻ tối ưu hơn nhiều. Vậy tại sao những người thợ nghiệp dư của chúng ta vẫn sống chết không chịu buông mấy cái bo mạch đã tháo rời kia? Chà, manh mối đầu tiên để giải mã bí ẩn này lại hấp dẫn đến không ngờ đấy. Sự cứng đầu này hóa ra hoàn toàn không phải vì họ không biết tính toán đâu. Đáng kinh ngạc thay, các thống kê tâm lý học đã chỉ ra rằng những cá nhân có sở thích tự tay tháo lắp, sửa chữa mọi thứ lại chính là nhóm an toàn bậc nhất khi đối mặt với những cuộc khủng hoảng sức khỏe tinh thần. Tỷ lệ mắc trầm cảm hay lo âu mãn tính của họ luôn ở mức thấp kỷ lục so với mặt bằng chung. Việc loay hoay với cái máy hút bụi cũ rích và một tinh thần thép, hai thứ tưởng chừng chẳng liên quan gì đến nhau, hóa ra lại có một sợi dây liên kết cực kỳ sâu sắc. Chúng ta cùng bước vào phần đầu tiên, phép màu của sự rõ ràng, nơi mà kết quả không bao giờ biết dối trá. Mọi người biết không, sự kết nối tâm lý kỳ diệu này thực chất bắt nguồn từ một sự tương phản rất gắt trong chính cuộc sống hàng ngày của chúng ta. Cuộc sống hiện đại bây giờ bị lấp đầy bởi những thứ quá đổi mơ hồ. Giả sử bạn hoàn thành xuất sắc một dự án ở công ty, nhưng sếp chỉ ậm ừ im lặng, hay bạn đầu tư chất xám viết một bài đăng trên mạng xã hội, nhưng lại bị chiêm nghiệm vì mấy cái thuật toán thay đổi xoằng xoạch. Nỗ lực bỏ ra có ý nghĩa hay không, thật sự rất khó đong đếm. Nhưng một cái thiết bị hỏng thì lại khác hoàn toàn. Nó mang lại một phản hồi cực kỳ trung thực và rành mạch. Nó không biết nịnh nọt, chẳng quan tâm đến sắc mặt người khác và chắc chắn là không có thuật toán nào ở đây cả. Nó chỉ có hai trạng thái, hoặc là chạy, hoặc là nằm im. Cứ thử tưởng tượng cái cảm giác rõ ràng tuyệt đối đó xem, nó mang lại một sự giải tỏa cực kỳ to lớn cho tâm trí. Và từ chính sự rõ ràng rành mạch đó, một hiện tượng tâm lý bắt đầu nảy mầm. Người ta gọi nó là hiệu ứng tích lũy của sự hiệu quả. Cứ hình dung nó giống như một quả cầu tuyết lăn từ trên dốc xuống vậy. Ban đầu, động lực có khi chỉ đơn giản là sửa cái này cho đỡ tốn tiền. Nhưng sau khi hì hục sửa thành công cái vòi nước hết rỉ, rồi tiện tay thay luôn cái bóng đèn huỳnh quang nhấp nháy, chỉnh lại cái áp suất bình nóng lạnh, hay móc lại sợi xích xe đạp. Mỗi một thành tựu nho nhỏ đó lại tự động kích hoạt những thành công tiếp theo, bơm vào đầu chúng ta một liều tự tin cực mạnh. Nó dần gieo vào tiềm thức một niềm tin vững như bàn thạch rằng chuyện nhỏ, mình có thể giải quyết được tốt. Chuyển sang phần thứ hai, chúng ta sẽ làm quen với một khái niệm nghe khá lạ tai, bàn tay biết suy nghĩ hay nhận thức qua cơ thể. Trong giới khoa học, có một lý thuyết mang tên nhận thức hiện thân. Hiểu một cách nôm na thì, trí thông minh là sự hiểu biết của con người, thực ra không chỉ bị nhốt chặt trong bộ não đâu. Thay vào đó, toàn bộ cơ thể, và đặc biệt là đôi bàn tay của chúng ta, tham gia một cách vô cùng chủ động vào quá trình suy nghĩ và xử lý thông tin. Đôi tay không chỉ đơn thuần là công cụ tay chân răm rắp nghe theo lệnh của não bộ, chúng còn tự biết thu thập, lưu trữ thông tin và đưa ra phán đoán cơ đấy. Chẳng qua khi nói chúng giống như một bộ não thứ hai của con người vậy. Để chứng minh cho điều này, mình sẽ kể cho các bạn nghe về một thí nghiệm cực kỳ hay ho từ Đại học Osaka Metropolitan vào năm 2022. Nhiệm vụ đặt ra cho người tham gia thì siêu đơn giản, chỉ cần nhìn và so sánh kích thước của hai đồ vật, ví dụ như cái cốc uống nước và cái chổi quét nhà. Ở nhóm đầu tiên, khi hai tay được để tự do thoải mái, họ đưa ra đáp án nhanh như chớp. Nhưng ở nhóm thứ hai, khi hai tay bị trói chặt vào một tấm mica, bùm, tốc độ xử lý trong não bộ của họ chậm đi thấy rõ. Nguyên nhân là vì bộ não thường có thói quen vô thức mô phỏng lại hành động cầm nắm cái cốc để hiểu được vật thể đó. Khi đôi tay bị trói lại, quá trình mô phỏng này bị nghẽn, làm cho não bộ lúng túng và chậm chạp hơn hẳn. Thật kỳ diệu phải không? Chính vì đôi tay cũng biết suy nghĩ như vậy, nên những người hay lúi húi làm việc tay chân
thực ra đang tích lũy được một kho tàng kiến thức sâu sắc mà khó có ngôn từ nào diễn tả trọn vẹn. Những kinh nghiệm xương máu này vô tình tạo ra một hệ thống kiểm chứng ngay bên trong con người họ. Nhờ thế, khi nghe một chuyên gia mạng hay một anh thợ nào đó phát những câu nghe có vẻ đao to búa lớn nhưng lại thiếu tính thực tế, cái radar trong đầu họ sẽ tự động réo lên và đặt dấu chấm hỏi ngay lập tức. Bởi vì những bàn tay đã từng đổ mồ hôi tháo lắp từng con óc, thừa hiểu một chân lý. Bất cứ quá trình thực tế nào cũng cần thời gian, cần sự kiên nhẫn và tuyệt đối không có con đường tắt nào hết. Đến với phần 3, chúng ta sẽ chạm đến cốt lõi thật sự của vấn đề, điểm kiểm soát nội bộ hay nghệ thuật tự cầm lái cuộc đời mình. Nhưng mà trước khi đào sâu vào khái niệm này, chúng ta cần nhìn thẳng vào một thực tế khá phũ phàng về sức khỏe tâm thần hiện nay. Các bạn hãy nhìn vào con số này, 58%. Theo một nghiên cứu từ Đại học Harvard, có tới 58% nam thành niên cho biết họ cảm thấy cuộc sống hiện tại hoàn toàn thiếu vắng ý nghĩa. Đây thực sự là một con số khổng lồ, giống lên hồi chuông cảnh báo về sự trống rỗng và mất phương hướng trầm trọng khi chúng ta phải vật lộn trong một thế giới quá đổi phức tạp. Và đây chính là lúc khái niệm điểm kiểm soát nội bộ tỏa sáng. Nói một cách dễ hiểu, đây là một dạng niềm tin tâm lý sắt đá rằng chính nỗ lực và bàn tay của tôi sẽ quyết định kết quả tôi nhận được. Sự tự chủ này đi ngược lại hoàn toàn với điểm kiểm soát ngoại vi, cái tâm lý lúc nào cũng đóng vai nạn nhân, tin rằng mọi thứ đời mình là do may rủi hay do hoàn cảnh đưa đẩy. Những người sở hữu điểm kiểm soát nội bộ vững vàng thường có khả năng đứng lên sau vấp ngã cực kỳ nhanh và rất hiếm khi rơi vào hố sâu trầm cảm. Đơn giản vì họ tin chắc rằng mình mới là người cầm vô lăng của cuộc đời mình. Vậy tóm lại, bí mật siêu to khổng lồ ở đây là gì? Cái việc hì hục cả buổi chiều để sửa cái nồi cơm điện ấy, thực chất chẳng liên quan mấy đến cái nồi đâu. Nó là hành trình tự xây dựng nên một danh tính vững chắc, danh tính của một người có năng lực làm chủ tình hình. Mỗi một con ốc được vặn chặt lại, mỗi một tiếng bíp báo hiệu máy đã chạy, chính là một viên gạch chắc nịch được đắp thêm vào tòa tháp niềm tin cá nhân. Và một khi tòa tháp đó đã thành hình, thì dăm ba cái sóng gió bấp bên ngoài xã hội kia làm sao mà xô đổ được. Và ở phần 4 này, chúng ta sẽ cùng điểm qua 3 nguyên tắc chữa lành để phục hồi sức khỏe tinh thần. Nguyên tắc đầu tiên là hãy cứ bắt đầu từ những thứ cỏn con thôi. Sửa cái vòi nước rỉ tông tông hay tra tí dầu cho cái bảng lề cửa bớt kêu cọt kẹt. Cảm giác tự tay hoàn thành xong mấy việc này sẽ bơm thẳng vào não một lượng dopamine chân thật và sảng khoái, ăn đứt cái thứ dopamine ảo diệu từ việc lướt mạng xã hội. Thứ hai, hãy chọn cho mình một món để luyện cho đến mức bái đạo. Có thể là tháo xe đạp, làm mộc hay trồng cây cảnh. Khi ta tự tay làm ra hoặc sửa được thứ gì đó, ta sẽ có cảm giác gắn bó mãnh liệt với nó. Giới tâm lý học gọi vui đây là hiệu ứng IKEA đấy. Và nguyên tắc thứ ba thì là có một giá trị vô cùng thấm thía, đó là sẻ chia không gian thực tế. Các bạn biết không, sức mạnh của sự kiên cường nhiều khi được truyền từ thế hệ này sang thế hệ khác mà chẳng cần đến một lời răn dạy đạo lý nào cả. Đôi khi, chỉ cần một đứa trẻ ngồi thu lu bên cạnh, ngoan ngoãn cầm cái đèn pin soi cho bố nó đang cặm cụi dưới gầm chậu rửa mặt. Từng chuyển động của đôi tay, sự điềm tĩnh khi loay hoay mãi không vặn được con ốc và cả tiếng thở phào nhẹ nhõm khi vấn đề được giải quyết, tất cả đều được thu băng lại và copy thẳng vào tiềm thức đứa trẻ. Để rồi 30 năm sau, chính đứa trẻ đó sẽ tự động tái hiện lại cái tinh thần thép này khi đối mặt với khó khăn. Nhìn lại toàn bộ bức tranh từ này đến giờ, chúng ta sẽ thấy có một cú đánh lừa ngoạn mục. Nhìn bề ngoài thì, cái dáng vẻ lúi húi cẳng cụi ngoài ban công kia có vẻ như chỉ là một nỗ lực nhằm tiết kiệm 30.000 tiền công thợ. Thì đúng là tiết kiệm thật. Nhưng đào sâu xuống tận cùng, đó thực chất lại là một liệu trình tự chữa lành tâm trí. Đó là cách con người tạo ra một hòn đảo trú ẩn an toàn, tránh xa khỏi cái thế giới bị thống trị bởi những email không hồi kết và những đánh giá mơ hồ. Tại cái không gian nhỏ bé vuông vức ấy, chân lý trở nên đơn giản đến mức tận cùng. Nếu máy chạy, tức là ta làm đúng. Nếu máy không chạy, ta làm sai. Chấm hết. Khép lại bài phân tích hôm nay, có một câu hỏi khá nhức nhối mà tất cả chúng ta đều nên tự hỏi mình. Giữa nhịp sống hối hả và có phần ảo diệu này, chúng ta còn giữ lại được bao nhiêu góc nhỏ, bao nhiêu lĩnh vực mà ở đó hành động của ta mang lại một kết quả chân thật, ngay lập tức và không thể chối cãi. Nếu tìm mãi mà chưa thấy, thì có lẽ cuối tuần này đã đến lúc chúng ta thử sáng tay áo lên, tìm một vài món đồ lặt vặt trong nhà để thử sửa xem sao. Đâu cần phải làm gì lớn lao, đôi khi việc vặn lại một con ốc lỏng lẻo cũng đủ để khởi động cho một phép màu phục hồi tinh thần rồi. Cảm ơn mọi người đã lắng nghe và đồng hành cùng mình. Hẹn gặp lại các bạn trong những bài phân tích tiếp theo nhé.